Cô chú đang hăng say với mọi người. Hôm nay mời cả nhà mình cùng Khoai lang thang. Mình lên trên cao nguyên, đến làng của bà con người Mơ Nâm và cùng nhau thưởng thức một bữa tiệc đặc biệt nơi đây. Và để có bữa tiệc ngày hôm nay thì Khoai đã cùng bà con người Mơ Nâm dầm mưa băng qua mấy cánh đồng khoai mì rộng lớn, nhổ thiệt nhiều khoai mì lên những hồ cá trên đồi và vớt thiệt nhiều cá, hái thêm nhiều rau rừng và lá khoai mì nữa. Lá mì chính là một trong những cái loại nguyên liệu chính làm nên món ăn của bà con ở đây. Và như Khoai nói lúc nãy, đây là một bữa tiệc thì một bữa tiệc sẽ có thêm nhiều món ăn ngon khác nữa. Và những món ăn truyền thống này được chế biến rất cầu kỳ từ người dân và từ bàn tay của anh già làng, anh A Nấc. Có những món là lần đầu tiên Khoai được nhìn thấy cách làm luôn. Giờ thì mời bà con cô bác mình cùng Khoai mình khám phá bữa tiệc ngày hôm nay nha. Chuyến đi này được truyền cảm hứng từ chiến dịch Loi Choi Đi Muôn Nơi, sự đồng hành của nhãn hàng Lifebuoy cùng bà con cô bác ở làng Con Treng, Măng Đen. 2 giờ buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Khoai đang ở làng Con Treng, một ngôi làng ở gần thị trấn Măng Đen, đâu đó khoảng vài cây số thôi mọi người. Và chúng ta đang đối mặt với một thời tiết không được đẹp lắm. Đó là trời mưa gió, bão bùng. Mọi người thấy Khoai đang ở trên một cái đồi cao và nhìn xa xăm. Chỗ mà Khoai đang đứng chính là nhà của già làng. Già làng là anh A Nấc. Và ngày hôm nay ở nơi đây có một bữa tiệc rất đặc biệt của người dân. Và Khoai sẽ may mắn được tham gia vào bữa tiệc đó. Mọi người cùng tham gia với Khoai nha. Bây giờ thì mới có hơn 7 giờ sáng thôi. Nhưng mà thời tiết này thì chắc là một số kế hoạch sẽ bị thay đổi. Tại sáng nay Khoai có nói với anh A Nấc là Khoai cũng muốn đi theo để mà coi mọi người hái rau rừng. Măng Đen mấy hôm nay mưa gió mọi người. Nhiệt độ đâu đó có 19-20 độ nên lạnh quá. Nên là mượn đỡ áo ấm của chị chủ nhà. Hên sao áo vừa khít luôn. Trên này là mát mà, chưa tới mùa lạnh. Đồ tí nữa đi vô cái là. Sáng nay thì nguyên nhóm ăn món xôi măng cá. Cái này là quà ăn sáng mà Minh nó mua từ trong thị trấn đem ra mọi người. Một trong những món mà Khoai rất thích ở trên này. Cá kho mọi người, cá kho với lại măng, hay là ớt, cải cay mặn mặn, nhưng mà ăn với lại xôi. Mình sẽ đi xe máy đi hái rau. Thì có đi không? Mưa gió quá, cho Thùy ở nhà đi. Đợi một anh nữa lên rồi mình đi. Ừ. Được. Nhìn vậy chứ là mạnh lắm. Bắt đầu lên tới núi tới bay cũng được nữa. Trời ơi. Mỗi loại rau thì sẽ mọc ở một cái khu vực khác nhau. Ví dụ như là rau dớn thì sẽ mọc ở gần suối. Rồi mình hái cây chuối hoặc là cây tiêu rừng thì sẽ lên trên làng, trên rẫy của bà con ở trên cao một chút. Hôm nay là sẽ hái nhiều loại rau mọi người. Thiệt ra là đi hái rau cũng không cần phải quá đông người vậy đâu. Nhưng mà chủ yếu là mấy anh em đi theo để chơi. Cho nên là đông vui hơn mọi ngày dữ lắm. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau ra khỏi cổng làng Con Treng. Ra khỏi cổng làng rồi thì mình sẽ thẳng tiến cái đường quốc lộ này để mình đi tới chỗ hái rau. Mình sẽ cùng nhau đi lấy cây chuối rừng với lại bắt cá tầm trước. Đường xá trên đây thì đang xây dựng nhiều nên là cũng trời mưa xuống thì nó cũng sẽ hơi khó đi hơn một chút. Nhưng mà không những là đường xá khó đi không, mà thời tiết cũng giống như là ngăn cản mình đi hái rau mọi người. Càng ngày mưa càng lớn. Rồi cũng đã tới lúc chúng ta cần phải. Dạ rồi, em cảm ơn. Em vào sau chứ không sao đâu. Em chùm là được rồi. Sự cố giữa đường mọi người, mưa càng ngày càng lớn nên chúng ta cần phải có áo mưa mặc vô trong người. Gì vì sao Khang? Mặc dù là trời mưa gió lớn vậy nhưng mà không sao, mình lỡ đi được nửa đường rồi. Mình đâu thể nào quay về mà không hái được cọng rau nào. Nên là quyết định là mặc áo mưa vô, đi tiếp luôn. Đợt này thì mọi người dẫn Khoai đi sâu vô trong mấy cái con đường đường mòn luôn mọi người. Và vô những cái đoạn đường này thì Khoai mới phát hiện ra là Măng Đen còn nhiều chỗ cảnh đẹp lắm.
Giống như cái hồ này, nước rất là trong xanh, mà bên cạnh cái hồ đó còn có 2 cái thác nữa. Cho nên là nếu mà làm du lịch được thì Khoai nghĩ cũng hay lắm. Trời ơi, nước chảy ở dưới chân luôn. Em xuống chưa? Em xuống chưa? Em xuống. Ơi. Có nguyên một cái suối rất đẹp ở đây. Kia có cái đập tràn kìa. Ngày mà trời không mưa nước trong rất đẹp lắm. Thường những cái ngày mà không mưa thì cái nước suối này sẽ trong lắm. Ngày hôm nay do mưa nên là nước nó chuyển sang cái màu vàng vàng đục đục. Giới thiệu mọi người, đây là chú Kha, chủ của trang trại cá tầm. Dạ, con chào chú. Dạ. 2-3 bữa trước trời nắng, nay mưa Dạ. nước đục. Thôi. Đang mừng. Ngày 11 này chú đi Nhật á, có đi không? Chú đi Nhật hả chú? Đi Nhật 18 về. Dạ. Và nó lấy xe mấy đứa em rồi đi là rẻ tiền. À, Mà mình được. có xe tự lái luôn. Dạ. Hai đứa nhỏ cầm theo cái vợt để bắt cá tầm rồi. Đi ra. Được không? Ngồi xuống rồi. Ở đó con đỡ con chút mà ở đó. Anh con này nhỏ. Con này nhỏ. Con nhỏ, con bên kia kìa. Để thấy con bên kia con to kìa. Ồ. Con nghe. Đó. Trời, sao gì dữ vậy? Rồi lại đây đừng nhỏ. Gì ba? Ê, nguyên bầy vậy? Thả đi. Thả đi, còn nhậu á. Với lại cá nó chạy cũng nhanh. Ở đó con thả đi. Lấy không? Thấy gì? Thấy được không? Có lấy mà. Dạ rồi. Thôi vậy chắc được rồi anh ơi. Thì nha, chú Kha là có nguyên một cái gọi là cơ ngơi trên này luôn mọi người. Rất là nhiều những cây rau gia vị ở xung quanh. Xong rồi có hồ cá tầm nữa. Nên là hôm nay mọi người lên đây để mà bắt cá tầm, để mà tổ chức tiệc, một trong những cái món ăn trong bữa tiệc ngày hôm nay. Hôm nay là do mưa lớn quá cho nên là nước hơi đục, nên mình sẽ không nhìn thấy được cá tầm rõ ràng giống như là những cái ngày mà trời nắng. Cái con đường bây giờ là nước chảy thành suối luôn rồi. Hai bên thì rất là nhiều rau má. Rau má này rau má kiển thôi. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi đào nghệ mọi người. Nghệ sẽ là một trong những loại gia vị đầu tiên cho bữa tiệc ngày hôm nay. Nghệ để hồi mình ướp thịt hay là mình làm món gì vậy anh ơi? Ướp với cá. Ướp với cá, dạ. Giới thiệu với mọi người, đây là anh Anuk, là già làng của làng Con Chênh. Nghệ trên đây á, nó có cái màu cam cam luôn. Ở dưới quê khoai thì nghệ sẽ thường có màu vàng. Còn đây là mọi người thấy này, nó chuyển sang cái màu cam cam đỏ đỏ luôn. Chặt trước tới tí nữa về hầm với sườn heo. Dạ. Chuối rừng ở đây luôn ha anh? Dạ. Cái chuối rừng này nó có trái không anh? Có. Trái nó có hột không hay là trái giống như chuối bình thường của mình? Có hột. Mình ăn không được cái đâu, có hột thì ngâm với rượu thì được. Dạ. Chúng ta đang cùng nhau đi vô bụi chuối. Này phải chặt cái to để mới nấu được. Mình hầm với lại thịt heo á anh? Cái này nó hầm với xương heo á. Dạ. Tự nhiên nhìn cảnh đốn chuối cây vậy làm Khoai nhớ miền Tây quá chừng. Tại miền Tây quê Khoai thì cũng lấy chuối cây để mà hầm xương nè và làm gỏi. Một trong những cái món ăn yêu thích của Khoai. Một cây là đủ lên. Cây to nên đủ. Dạ. Ở quê miền Tây em cũng ăn cái cây chuối giống vậy. Lấy cái ruột ở trong thôi. Đúng rồi, anh Dạ. này lấy ruột vào trong nè. Đó, chặt ra nhanh xuống.
Ừ. Đây là cây tiêu rừng mọi người, một trong những cái gia vị rất là quen thuộc của người bà con ở trên đây. Bể đem về nướng gà hay làm gì làm luôn. Đó. Đây là trái của nó, Trái của nó nè. lá của nó cũng thơm, mà trái của nó cũng thơm. Trời. Anh chiết tinh dầu là kiểu như vậy là anh để Dạ. anh chiết này. Mình lấy nhiều với anh. Đây về chưa được ướp gà. Ướp gà làm heo rồi đó. Dạ. Ướp khoai vậy. Ướp khoai. Khoai thì không ướp được. Khoai không ướp được, đúng rồi đó anh. Mùa này là tiêu rừng nhiều trái đó mọi người. Trái nó mọc ngay cái nách lá nè, chùm luôn. Mà trái thường sẽ thơm với nhiều tinh dầu hơn lá nữa. Cho anh xin mấy quả chanh nha anh. Tí nữa về làm chiên muối ớt nữa anh. Giới thiệu mọi người, đây là Minh. Minh thì còn trẻ hơn Khoai nhiều. Mình là anh Khôi của 10 năm trước. 10 năm trước nghe xa cách quá. Đây là cái trái của cây tiêu rừng mọi người. Nó thơm mùi chanh, lai lai xả, kiểu rất là nhiều tinh dầu á. Cái trái này là mọi người cắn vô là mọi người sẽ nghe nồng nàn cái mùi vỏ chanh và mùi xả, giống như là mình đang ăn một cái trái chanh mà mình cắn nguyên vỏ nha vô trong miệng mình vậy đó, nhiều tinh dầu lắm. Vậy đi hái rau rừng tiếp anh. Đưa đây làm vô cho anh bác anh kêu. Dạ. Bác cứ kêu bắt bay đâu. Sau khi mà đem cá tầm, tiêu rừng với lại cây chuối về nhà thì nguyên nhóm tiếp tục lại đi hái rau rừng nữa. Rau ngày hôm nay mình hái là một cái loại rau rất quen thuộc với bà con ở trên đây. Đó chính là cái đọt non của cây khoai mì, hay còn gọi là củ sắn đó mọi người. Hái lá mì ha. Hái mấy cái lá non non này thôi. Này giống cái sự vùng biên Myanmar quá. Không thấy đường luôn. Hái mấy lá mì non thôi ạ? Giờ mình hái trước lá mì non mọi người. Mình sẽ làm mấy món lá mì xào truyền thống của bà con ở trên đây. Mình chỉ yếu lấy cái đọt thôi anh. Đúng rồi, lấy đọt mềm mới ăn được. Dạ. Già nó cứng. Đây là cây mì, nó có cái màu đỏ này, là cây mì này ăn nó sẽ không bị xay. Còn phía bên cạnh cây mì này nó có một cái giống mì khác, cái thân mì, cái cây của nó màu xanh, thì cái lá mì này ăn sẽ xay. Nên là mình bứt mình cũng phải lựa đúng cái loại mì để bứt thì ăn nó mới ngon. Hôm nay bắt đầu mưa rồi, vô mùa mưa thì cây mì nó sẽ trổ tược nhiều hơn, mình sẽ nhiều lá non để mà hái hơn. Mập lùa. Nhưng mà được có con củ này, con củ này lép quá. Chủ vườn kêu cứ nhổ thoải mái mà. Đố xương này được mấy củ? 1 củ mà 4 củ. Hay quá, 4 củ thiệt luôn. 5 củ là. Nhưng mà củ này cũng còn nhỏ em ơi. Cái được 1 củ à. 2 củ. Ôi, củ bự quá vậy luôn. Gì bữa cha bá vậy? Hơi bị nhiều. Đoán thôi cây dài dài này bao nhiêu củ? Thường mấy cây này ít củ quá. Này được 2 củ. Anh đoán là 4 củ. Anh đoán là 3 củ. Xương 1 củ hả? Em 2 củ. Anh 3 củ nha, 4 củ. Chứ không được 4 củ đây. 1, 2, 3, 4 củ. Coi như là 4 củ thiệt luôn. Em cái củ già hồng lòng. Đây củ anh nó bự nè. Cái đó bự. Ừ. Cái này của em dài. Ở sao Thôi. em nó ống nhấp hả? Ba chúng ta đều dài. Mọi người muốn ăn lá mì thì có thể lựa những cái chồi non như thế này mà ăn nè. Còn nếu như bứt những cái lá như này á thì nó sẽ hơi bị đắng.
Giống như anh Khôi nè, anh Khôi anh này sẽ bị đánh. Ừ. Và đây chính là chiến lợi phẩm của anh Đức. Trời nhắc bự quá kìa. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi hái rau nút áo. Thực ra là có nhiều loại rau rừng lắm, nhưng mà do hôm nay trời mưa nên là sẽ bị giới hạn, không thể nào mà hái đầy đủ loại được. Nên là có cái gì hái cái đó thôi mọi người. Xui quá, cái ngày tổ chức tiệc ngày hôm nay lại ngay cái lúc mà ảnh hưởng của mưa bão, nên là mưa từ sáng sớm cho tới tối luôn. Tụi nó có trái, nhìn như trái nho. Rồi mình hái mình cũng chỉ hái cái đọt thôi. Rau nút áo này á, nó cũng sẽ có cái vị đắng đắng nhẫn nhẫn nha mọi người. Bây giờ cứ nghĩ cái gì đắng là tốt hết đúng không? Ừ, là ăn sẽ thấy ngon. Độc chắc nó cũng đắng á. Không, đắng ít thôi, đắng nhiều quá thì chắc là độc. Đắng tốt cho gan. Khổ qua đắng nhiều đó, có độc đâu. Khổ qua mà đắng nhiều gì? Khổ qua anh thấy đắng ít. Phải không? Phải không? Rồi. Vắt thiệt hả? Anh đã chích vô chân em rồi. Đây. Ơi. Tặng xu. Trời đã quá. Ê, coi chừng nó hút cái máu cái tay em á. Chắc là thấy nó nhúc nhích. Nữa, nó còn sống mà. Này móc ra nè. Em cũng thấy có cái gì nhúc nhích trong. Là con dắt trong người em luôn á. Ê con ông. Gì vậy? Anh ăn trái đen á. Ừ. Ôi anh ơi, giết nó đi anh. Đó. Giết con ong này đi. Chua chua ngon. Gì giống như là vị cà chua mọi người. Nó vừa giống cà chua mà nó vừa giống trái thù lù hay trái lồng đèn. Thơm quá vậy? Sao anh bứt lên nó thơm dữ ta? Ừ, nó thơm cái mùi rau lủi á. Ở trên đây mọi người hay kêu là rau rừng hoặc là rau lủi. Thì ra cái này trồng ở dưới đồng bằng nó vẫn sống. Ở xưa nhà Khoai cũng có trồng mấy bụi này. Và tiếp theo sau đây chính là nhiệm vụ quan trọng nhất của ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau đi bắt heo. Tính ra là từ sáng tới giờ là mình không có tốn tiền đi chợ luôn mọi người. Những cái món ăn mà ngày hôm nay mình ăn là rau hái từ trên rừng. Cá tầm thì bắt ở trong hồ của chú Kha nuôi. Xong rồi heo thì mình đi vô trong làng mình bắt của bà con ở đây. Rồi gà cũng vậy luôn. Thành ra là nấu một cái bữa tiệc cho mấy chục người, nhưng mà không có cần phải đi ra ngoài chợ. Một phát cũng nhanh. Sao nhanh dữ à? Chưa kịp đuổi bắt gì hết trơn hả? Chứ em muốn sao? Giờ thả nó lại đi anh. Thả nó lại đi. Anh phải bắt đi anh. Thôi. Có bắt gà không anh? Có. Gà đâu? Gà nhứt sẵn. Xu vô bắt gà rồi Xu. Thôi nó mổ em chết anh ơi. À, nhốt sẵn rồi mà. Cái là dặn trước từ hôm qua. Miếng bắt không được. Phải trên chờ ban đêm mới bắt được. Bữa nay cho con bắt đi. Trời ơi, có sẵn trong chuồng rồi em. Một bé. Dạ. Rửa chân. Để phơi đỡ cái nón ở đây. Đã quá. Bây giờ đi tắm. Tắm đúng rồi anh. Trời, coi cái đôi giày của con Minh. Đây là sau khi đi gặp anh Khôi nha mọi người. Anh đâu có làm gì em đâu mà sao mình em lắm lem tàn tạo vậy. Dạ. Dưới quê Khoai hay nói giỡn là đi bắt heo về đó, mà hôm nay mình đi bắt heo thiệt. Để coi có con đĩa hay con dắt nào trong mình không nha. Chứ không có đâu. Không có. Ui, không có con nào hết. Chắc cởi quần rồi đó. Quay phim trẻ quần kỳ không. Giờ mình đi tắm mọi người. Khoai sẽ tắm với lại Lifebuoy cà phê. Cà phê cũng là một trong những đặc sản ở nơi đây. Mình tắm cái hương cà phê cho nó đúng bài ở đây. Sữa tắm Lifebuoy mà cái dòng cà phê này rất là thơm luôn. Có thêm một chút tẩy tế bào chết nữa. Có dịp mọi người nhớ xài thử nha.
Khoai vừa mới tắm rửa xong. Chiều hôm nay á, là chúng ta sẽ có một cái bữa tiệc cùng với lại bà con người Mơ Năm ở xung quanh Măng Đen đó mọi người. Thì thường bà con sẽ trồng lúa nhiều nè, rồi trồng cà phê, xong rồi trồng mấy cây củ sắn nữa. Khoai mì á thì thường sau mỗi cái mùa gặt lúa thì bà con sẽ có một cái lễ là lễ mừng lúa mới. Nhưng mà đợt này khoai lên á, thì bà con vẫn đang gặt lúa thôi, cũng chưa có gặt lúa nhiều. Thì chủ yếu là sẽ 5-7 nhà, 7-8 nhà, mọi người gặt xong mọi người sẽ gom lại ăn một cái bữa tiệc mừng. Rồi sau đó khi tất cả mọi người trong làng đều gặt xong á, thì mọi người sẽ làm một cái lễ mừng lúa mới sau. Thì cái lễ đó nó sẽ diễn ra đâu đó khoảng 3-4 tuần nữa. Hiện tại thì vẫn chưa có cái dịp để mà được ăn cái lễ mừng lúa mới. Nhưng mà may mắn ngày hôm nay thì Khoai được tham gia một cái lễ hội mà mọi người trong xóm cùng nấu một bữa. Giống như là nhà của anh Ất, anh sẽ nấu một bữa tiệc. Tại vì nhà ảnh đã hoàn thành xong mùa vụ rồi. Anh sẽ mời tất cả bà con của bác tới đây để mà cùng nhau ăn. Thì đó cũng là một trong những cái truyền thống của bà con ở trên này. Chiều nay ảnh nói là có... Dạ em vô liền. Ảnh đang chuẩn bị nấu ăn. Chiều nay là sẽ có múa cồng chiên nữa, nên là bà con cô bác có thời gian á. Ủa tự nhiên có thời gian định mời mọi người tới đây coi cồng chiên. Nói chung là chiều nay sẽ có cồng chiên rất là vui. Và Khoai nghĩ là mình cũng rất là may mắn khi được tham gia cái lễ hội này. Đợt này Khoai đi á, là Khoai được truyền cảm hứng bởi cái tinh thần của một cái chiến dịch của nhãn hàng Lifebuoy mang tên là Lo Choi đi muôn nơi. Thì Khoai cũng tin là khi mà mình đi khắp nơi như vậy và mình được tìm hiểu thêm về văn hóa, về phong tục của bà con, thì đó cũng là một cái điều rất là đặc biệt. Nhưng mà trước khi tới bữa tiệc thịnh soạn tối nay cùng với lại bà con dân làng thì chúng ta sẽ cùng nhau ăn trưa. Rồi mấy ảnh trang trí gà vô trong cái mẹt mà để lá lên nữa chứ. Phía bên đây chỉ là nồi cháo của chúng ta. Rồi. Đói chưa? Dạ. Đói bụng chưa? Chưa hả? Ăn đi. Anh ăn thử đó. Cho anh xin nè. Này khoai lang màu tím mọi người. Vừa mới luộc xong. Nhiều bột, bùi bùi, hơi ngọt nhẹ. Rửa sạch sẽ đó nè. Ớt xanh nè, Ngon á. nó chưa chua lắm. Ngon á. Chưa chua lắm. Chưa. Đây là thịt heo gác bếp hả? Hay là thịt trâu? Thịt heo cái bếp. À. Nó nóng như vậy ăn cũng ngon. Rút cục đen đen. Ngon không? Anh ăn thử đi. Phải chấm ha. Cái đó đè đâu cưỡi cổ đâu. Cho một cục nhỏ xíu đâu. Anh cảm ơn, nhỏ thiệt. Đây, cục này là cái này về quay hơn. Hơi cái vị chua chua nhẹ, dai dai mặn mặn, có cái mùi hơi xông khói trong này đó mọi người. Sáng sớm thì mấy anh em cùng nhau đi hái rau với là đi bắt heo. Ở nhà thì mấy chị em đã nấu sẵn một cái nồi cháo gà ngon thiệt ngon, ăn với khoai mì vừa nhổ lúc nãy luôn, với lại khoai lang tím. Thôi em mời mọi người ăn luôn nha. Rồi, mời mọi người. Thì coi mì su. Cảm ơn. Mời anh Ất và chủ nhà. Khoai không biết diễn tả cái cảm giác ngay bây giờ ra sao nữa. Cảm giác đi du lịch ngày trời mưa, nhiều khi nó cũng có cái hay của nó. Ngon anh. Kẹp miếng ớt theo luôn. Kệ quất hết luôn anh. Cay rồi. Ngoài trời á thì mưa lạnh lạnh. Ở trong nhà thì mọi người cùng nhau ăn một cái tô cháo nóng. Rồi thịt gà nó chắc. Mà gà ở đây là gà thả vườn nữa, nó vừa dai vừa ngọt. Tự nhiên cái Khoai ngồi dựng clip này, Khoai nhớ cái cảm giác bữa hôm đó quá chừng. Trời lại đúng ngón giữa luôn. Cho em đó. Cái này là dành cho em. Cho cái người cho chị kìa, anh Phương kìa. Anh Phương. Có chân gà thì sẽ ăn chậm đi. Và chúng ta có thể dành đồ ăn của Thùy.
Ở trong đây thì mọi người đang chuẩn bị gia vị cho bữa tiệc chiều ngày hôm nay. Chào mọi người. Ở đây thì mọi người đang lặt đọt mì. Củ riềng sẽ bỏ vô cái máy xay sinh tố này để xay nhuyễn ra. Để mình nướng ha. Dạ. Rồi, nó nhuyễn như vậy là được. Bình thường con trai trên đây ai cũng biết nấu ăn vậy hết ha. Các bạn nói chung ăn phải biết. Thường ở dưới quê em cũng vậy, món nhậu thì con trai sẽ hay tự nấu. Không này. Sau khi riềng thì chúng ta sẽ tới sả. Sả anh sẽ sắc khúc bự bự, tại hồi mình cũng sẽ bỏ vô máy để xay nhuyễn á, nên là sắc vậy cho khỏe. Sả này, riềng và nghệ cộng với lại ớt. Mọi người sẽ thấy hai bạn đem một cái cối, một cái chài rất là lớn để mà làm lá mì. Thường cái lá mì đấy mình sẽ đem xào thịt heo với em. Nếu mà không xào thịt heo thì mình còn làm được món gì khác không? Xào cà đắng. À, xào thịt cà đắng. Ủa, lá mì nó đắng, cái xào thịt cà đắng nữa. Đá bụng đắng mà. Dạ. Có một cái hay là cái chài ở đây mọi người làm rất là dài. Và cái cối, cái phần đế của nó cũng bự nữa, nên là khi mà mọi người đứng ở trên nó dùng lực nó sẽ đỡ mỏi lưng hơn. Nó cũng có cái thế đứng, mình đâm mình giã cái gì đó nó cũng tiện hơn. Đây 500. Nhưng mà cái cối với cái chài này mọi người kêu là cái này là cái kích thước cũng nhỏ đó, chưa phải là cái bự đâu. Mình đâm sao cho nó tự đảo luôn ha. Nó sẽ đâm một góc thôi mọi người, nó sẽ tự dâng lên rồi nó đảo xuống rồi mình lại đâm. Khoai nghe nói là cái lá mì này đâm càng nhuyễn xong mình xả nước càng kỹ thì nó sẽ không còn đắng nữa và nó sẽ mềm. Nhưng mà lá mì ở nơi đây thì bà con không xả nước luôn. Tất nhiên là cũng tùy nhà, nhưng mà nhà anh A Nất thì ảnh nói là chỉ cần đâm nhuyễn ra rồi xào lên. Nhìn cái này đơn giản chứ thiệt ra cũng rất là mỏi tay nha. Thì bóc ra ha. Lá khoai mì thì Khoai thấy mấy bạn rửa sạch nhưng mà nó vẫn còn ẩm ẩm. Được ha. Lá khoai mì non á, Khoai cảm giác khi mà mình đâm á, nó có cái độ giòn giòn cũng lạ lắm. Nhưng mà nhìn giòn vậy thôi, hồi xào lên nó cũng mềm lại à. Ăn nó cũng sẽ không có bị xơ nhiều. Tại khi mình đâm á, mình cũng sẽ gỡ bớt mấy cái cọng xơ ra. Nhà nhiều thanh niên lắm, nên là thôi để mấy anh thanh niên phụ mấy bạn. Mấy bạn nữ ngày hôm nay là giống như là làm ban giám khảo đi, để coi mấy anh thanh niên ai đâm khoai mì giỏi nhất. Rồi nhờ ban giám khảo vô coi. Nhìn cái cối cái chài này đơn giản, nhưng mà đâm cỡ tầm 5 phút thôi là mọi người sẽ cảm giác được cái sự mỏi tay của nó. Nhưng mà đông người thì làm cũng nhanh xong. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau dọn dẹp để tới công đoạn tiếp theo. Bên kia hai anh đó đang chuẩn bị mần heo mọi người. Khoai thấy anh bắt đầu cột sợi dây rồi. Nhưng mà cái cảnh này thì hơi nhạy cảm nên chắc là mình chỉ quay né né thôi. Sau khi mà heo chọc tiết xong á, thì mấy ảnh sẽ có một cái lò lửa để mà thui cái phần da heo. Thui da heo để cho nó cháy bớt cái lông đi, để hồi mấy ảnh cạo da cho dễ. Một phần nữa là khi mà cái da heo á nó được cháy xém dưới lửa thì cái da heo nó sẽ dai dai hơn, với lại nó có cái mùi thơm khác hơn. Cái phần da heo khi mà thui nó sẽ bắt đầu cháy xém luôn mọi người. Sau đó anh sẽ chà muối lên. Sau đó thì mọi người sẽ lấy con dao để mà cạo cái phần lông, phần da này cho sạch sẽ. Rồi bắt đầu là sẽ heo thành các cái phần thịt khác nhau để mà mình có thể chế biến thành các món ăn. Xương riêng nè, thịt đùi riêng, ba rọi riêng.
bóc ra xuống. Anh đang đâm hạt dổi mọi người ơi. Đây á. Nhưng mà thường bây giờ hạt dổi mà muốn ngon á là phải nướng lên, rang lên nó mới thơm nhiều. Giờ mình đâm nhuyễn mà hồi mình cũng đem nướng mà đúng không anh? Mình ướp Cái vô này thịt. là nướng chứ anh? Chưa. Nhưng- Hôm nay xin một Đúng rồi. Mà giống mua xá xị nữa. Mình mới ngặt. Dạ. Ngọt đó. Anh mới bỏ thêm một nắm sả vô nữa. Hạt dổi nè, sả, đâm nhuyễn ra luôn. Mình bỏ xíu dầu ăn vô trong. Mình sẽ bỏ sả vô đầu tiên. Hạt dổi với lại sả anh đâm lúc nãy, mọi người thấy có cái màu vàng vàng không? Là do cái cối nó còn dính xíu nghệ nên nó ra cái màu vàng vàng. Cho hạt dổi nó tiếp xúc với dầu, bây giờ nó bốc cái mùi thơm lên, mùi thơm rất đặc biệt, rất là đặc trưng luôn. Chỉ nó gần giống như cái mùi mà mọi người xá xị vậy đó. Mà không nhận là mùi hạt dổi nó lấn át mùi sả luôn á. Em nghe mùi hạt dổi nhiều hơn. Rồi mình đổ cái này vô trong hỗn hợp thịt heo lúc nãy. Thật ra trong đây là mọi người sẽ thấy anh có bỏ một xíu nghệ nè, cái nghệ vàng vàng nè. Rồi giờ bỏ thêm cái này vô, rồi bỏ thêm một muỗng riêng. Rồi là có 4 loại gia vị: nghệ, sả, hạt dổi, riềng. Mật ong thay đường, bỏ đường. Dạ, đây là mật ong rừng mọi người. Hồi nãy ảnh có cho khoai ăn thử chấm với lại củ khoai mì một lần. Ông rùi á. Dạ ông rùi. Anh biết em liên tưởng tới món gì không? Món chả cày. Ừ. Gần giống đúng không anh? Đúng rồi. Tại vì khoai thấy anh bỏ thêm mắm tôm nữa. Mà ở đây của mình là thịt heo nha. Cái này cho nó một tí để cho nó nghe mùi thôi. Dạ. Rồi bây giờ mình xoa bóp massage cho nó đều. Thịt này là mình ướp để nướng hả anh? Đúng rồi. Mà em thấy bình thường mọi người cũng hay nướng mọi xong rồi làm cái muối chấm thôi đúng không anh? Còn cái này mình làm theo kiểu cầu kỳ hơn. Mình ướp sơ để nó thơm là tí mình chấm muối. Dạ. Ba bạn này là hay bưng mấy cái dụng cụ nấu nướng bự bự. Hồi nãy là ba bạn bưng cái chài với cái cối. Ở trong bếp của chúng ta có một cái kho báu. Ở đây Rồi. quá trời mọi người. Đây chính là nấm. Một loại nấm rất là quý ở trên đây mà bà con nhổ ở trong rừng. Hay còn gọi là nấm linh chi cổ cò. Và anh hay để dành ở đây để mà pha trà để mà uống. Thường nó sẽ có cái vị đắng đắng nhẫn nhẫn. Nó y chang cây linh chi thôi, nhưng mà nó nhỏ hơn. Mà cái mình nó dài nè, nên người ta gọi là linh chi cổ cò. Thường thì mùa này cũng là đang là mùa của nấm này. Rồi bà con hay đi lên rừng để mà nhổ. Hồi nãy Khoai có hỏi thì mọi người nói là có bữa thì lên rừng kiếm được tầm 100 gram nấm tươi. Bữa nào hên lắm thì kiếm được nhiều hơn. Sau đem về mọi người sẽ phơi khô rồi để vậy mới trữ lâu được. Chứ mà để nấm tươi thì nó sẽ rất là dễ bị mốc, bị hư. Nó sáng bóng luôn á. Phơi khô xong nó cứng như khúc cây, cứng ngắc à. Và khi mà người ta đào á, người ta đào sâu xuống đất luôn, lấy luôn cái phần gốc ở phía dưới đất luôn. Không, em chạy đi ra ngoài luôn. Nhiều. Ủa nguyên một thùng vậy mà có 1 ký mấy à? 1 ký mấy, gần 2 ký. Ê, Chưa tính cái hộp. chủ nhà vô tới, chủ nhà vô tới. Ký 6 à? Chủ nhà. Vậy là ký à. Rồi chủ nhà đi rồi. Bỏ túi đi Xu. Cái nhìn coi chủ nhà tới không? Coi chủ nhà tới. Để Bằng chứng tan chứng vật chứng đầy đủ hết luôn nè. Trời ơi, cái túi gì nhỏ liên cấp mà đem cái túi rồi đó. Túi ba gan thôi. Nghe con khế nó nói hả? Ôi lộn, con quạ. Thế nào mà nói chuyện. Con quạ nó nói đó. Đây là cái cây chuối lúc sáng mình hái, mình chặt. Giờ anh sẽ lột hết cái vỏ bên ngoài, chừa cái phần ruột, phần lõi ở trong thôi.
Mới từ sáng tới giờ mà mọi người thấy cái phần trong cái chuối nó mọc lên được một chút nữa nè. Mọc nhanh thiệt luôn á. Cái chuối này ở quê em anh là em sẽ cũng lấy cái phần ruột xong rồi làm gỏi. Làm gỏi chua ngọt. Hoặc là để ăn với lẩu. Cá quyên trên kia một cây rồi. Rồi sáng mình chặt 2 cây. Mình mất một cây rồi. Mình đem về có 1 cây à. Rồi bị thiếu rồi. Mà quyên cái to này chứ. Vậy thì đủ ăn chưa hôm nay không ta? Đủ. Thế thôi em. Thôi hồi sáng mình đem thiếu 1 cây chuối về. Chặt 2 cây mà chỉ đem 1 cây à? Chặt 2 cây mà cầm về cây nhỏ. Bây giờ thì con heo của chúng ta đã được phân thành những cái phần thịt khác nhau. Bên đây chính là thịt bằm. Thì những cái phần như là mỡ hay là thịt dụng dụng thì mình sẽ bằm lại. Còn bên đây chính là cái phần xương để mà mình hầm canh. Còn bên đây là phần thịt ba rọi, thịt nạc. Tí nữa ăn chín thì bỏ ngò gai với rau thơm. Dạ. Thịt này là thịt không ướp luôn. Dạ. Mình không cần dầu gì hết, mình xào về một hồi tự động mỡ heo nó ra ha. Đúng rồi, mỡ heo nó ra. Dạ. Từ nhà anh đất ra chợ là tới 7-8 cây số. Dạ. Trái sao kìa. Nhiều quá hả? Đây là nguyên một cái cây lớn mọi người. Phát minh vĩ đại này. Xong rồi anh Anh Đất ảnh khoét một cái lỗ lớn, anh để cái bếp trong đó nhưng mà nó không cháy nha. Cái cây nó sẽ không bị cháy. Lỗ ban mè đúng không? Cái này bỏ chợ đây về đảo á. Nó đầy quá mình sang nó bớt ha anh. Thôi là cái này nó chợ nó về đảo hơn. Dạ. Để nấu tí. Sau khi mà cái thịt hầm chín rồi, anh sẽ bỏ một nguyên liệu rất đặc biệt, đó chính là cái huyết heo hồi nãy. Mình trộn lên thì nó sẽ chuyển sang cái màu đậm đậm của huyết đúng không anh? Món này tên mình ở trên mình gọi tên là gì vậy anh? Xào bình thường nữa. Gọi là thịt heo xào thôi. Dạ. Giờ anh bỏ ngò gai. Dạ. Này là các loại rau thơm, ngò gai, húng lủi. Hai loại thôi. Mình có rau thơm gì mình bỏ rau đó cũng được ha anh? Đúng rồi. Nhưng mà cái này nó hợp với ngò gai hơn. Dạ. Nó tiết nó chậm tiết xong. Phải nhiều tiết cái màu đậm hơn nó ngon hơn đúng không anh? Cô nó ngọt hơn. Dạ. Nó ngọt của cái tiết đó. Dạ. Dạ, giới thiệu với mọi người đây là chị Nhung. Chị Nhung đang lột hành tím để mà mình chuẩn bị nấu cá tầm hả chị? Dạ. Cá tầm lúc sáng ở trên cái hồ cá tầm của chú Kha. Vừa mới ướp trong đây một xíu nghệ. Do là thiếu gia vị, nhà cách chợ quá xa, bây giờ cây nhà láng vườn, có gì nấu nấy. Dạ. Đáng lẽ là sẽ nấu măng chua đúng không chị? Đúng rồi, Nhưng mà mình không có măng chua nên thôi mình nấu cơm mẻ cũng được. đầy đủ gia vị, có một chút nghệ tươi nó sẽ ngon. Dạ. Bỏ thêm nghệ khô lẫn nghệ tươi. Rồi, muối đường bột ngọt để chúng ta ướp cá. Phía bên đây anh Đất ảnh đang chuẩn bị nồi nước để hầm thịt, hầm xương hả anh? Cái này luộc gà. À dạ. Mình có dạ, đây mình có 3 con gà làng. Không, đừng có đổ nhiều, đổ vừa để ướp luôn, rồi lát nữa thôi. Rồi mình đổ cơm mẻ vô cho mình ướp với lại cá tầm luôn. Trong đầu hầu chú bộ mấy đứa nó kêu là có khoan hay là làm không ở đây. Không, đang ngồi nhậu gì đó chạy lên. Vậy thôi tối nay nhậu ở đây đó anh, tối nay đây mình Không, tới tối luôn.
chụp hình 1-2 bộ để cho mình quảng báo riêng miền Tây của mình nữa. Chắc là bỏ quên. Phải nhiều chuối mới ngon đúng không anh? Anh xào khô thịt trên nồi luôn mọi người, cho nó xém xém. Món tiếp theo chính là xương hầm cây chuối. Giống như là mình xào sơ thịt nó bắt đầu bỏ nước vô hầm. Bây giờ là cỡ hơn 6 giờ rồi mọi người. Chút nữa là mấy cô chú, mấy anh em bên đội múa cồng chiên sẽ tới đây. Hy vọng là trời sẽ không mưa để chúng ta có thể đốt lửa trại và múa cồng chiên, nhảy múa xung quanh cái đống lửa đó. Rồi, cây chuối non đã xong. Nhưng mà anh giả đi chứ. Anh nói cái này là giả muối chứ. Cái xương mình hầm chín rồi. Mình phải bỏ miếng muối vào trong đây xíu anh. Nêm vô xíu muối. Còn xả không? Có, xả trong xay rồi đó. Tô đó. Cây chuối mình bỏ vô. Rồi tự nhiên Khoai cảm giác cái canh này sẽ rất là ngọt. Mình đâu cần phải nêm đường gì đâu đúng không anh? Nó sẽ ngọt từ cây chuối sẵn. Và nguyên liệu quan trọng cuối cùng chính là cơm mẻ. Mình bỏ vô để cho nó có vị chua chua dịu dịu. Này là mình bỏ hành lá rồi ha. Vậy là xong món tiếp theo. Bên cạnh xài bếp ga thì ở nhà anh Út có một cái bếp củi nữa mọi người. Đây là cái kiểu nấu bằng củi truyền thống của bà con trên này. Mọi người thấy anh Enoch anh không xài cái gì hết, anh lấy cái tay của anh vớt con gà nóng ở trong nồi. Và gà ở trên này thì sẽ có hai cách nấu quen thuộc. Đầu tiên là nướng với lá tiêu rừng hoặc là luộc. Mấy anh ở trên đây nói là thích gà luộc hơn. Tại gà thả đồi mà nướng á, thì ăn nó dễ bị cứng, luộc á, nó ngon hơn. Xong rồi tốt được nhau. Đây là tao chặt cái nhà không phải anh này chặt đâu. Bạn đây chặt, bạn đây làm. Dạ đúng rồi. Bây giờ thì món ăn của chúng ta đã hoàn tất phần lớn rồi. Mọi người bắt đầu dọn dần ra cái bàn dài. Vì nhà của anh Enoch là nhà của già làng luôn mà. Nhà già làng nên thường sẽ có những cái khu vực mà mình có thể làm những cái bữa tiệc lớn, những cái buổi lễ quan trọng của làng. Nên là bếp nè, hay là cái chỗ ăn uống lúc nào cũng rộng rãi hơn. Đãi nhiều khi được tới cả 100 khách lận á. Hay quá, giỏi quá, biết cắt. Giỏi quá ta. Tại giờ con dao bén. À, mình phải bên kia. Anh Enoch anh đang nấu cái gì đó? Đó là bì. Dạ, mình xào lá mì ha. Mỡ rồi thịt lộn xộn ha anh. Mình xào không cần dầu đâu, mình xào một hồi nó sẽ ra cái mỡ heo. Rồi mình qua đây mình bóc phốt Thùy nè. Ủa Thùy sao không cầm dao nữa mà để anh cầm rồi? Như là em chặt vậy biết chừng nào mới có ăn. Quay xong là để anh chặt chứ không mà. Như là quay xong là được rồi. Để thì chặt là chặt tại khi nào ăn. Rồi bắt đầu thịt mỡ của chúng ta đã ra. Sẽ ra cái mỡ. Có gì không có rau, để thế đi. Anh sẽ bỏ cái cà đắng vô. Văng nước mặt luôn. Anh từ từ anh, đừng giận em tới mức vậy anh. Mấy cây nhỏ nhỏ. Tưởng sao một bao của mình mà làm gì được như này. Của mình thì Nhưng không nó là ngọn nó. rồi lá mì mình bỏ vô trong này, mình xào lên nữa là ngon. Giờ mình sẽ xào cho cái phần mà nước thịt với lại mỡ heo này nó thấm vô trong từng cái lá mì. Chặt ăn trên đây bóc đuổi hết rồi nó rồi.
Này món cá tầm của chị Nhung. Cái cá tầm đã ướp lúc nãy mình đem để lên bếp để mình xào. Gọi là món gì hả đó? Bây giờ gọi là món chế tác món canh cá tầm. Canh cá tầm. Chờ sôi lên nữa là chín. Mình hình như mình còn bỏ bạc hà vô nữa đúng không chị? Thấy lửa đã quá không? Dạ. Hai đứa nạn dụng nha. Đây cho miếng dưới. Cảm ơn. Đây là thịt xào với lại ngò gai. Món này đơn giản mọi người. Thịt heo. Đúng nghĩa là vị thịt heo nguyên bản, thơm mùi ngò gai. Nhưng mà ngon. Hay là do mình đói bụng ta, bây giờ tự nhiên Khoai cảm giác là Khoai có thể ăn được rất là nhiều thịt luôn á. Hình như là bà con đang lên dần. Dạ chào. Trong cơm. Trống cơm. Dạ. Dạ chào mọi người. Trốn rồi. Không sao, có quần ở trong, có quần ở trong. Đâu đâu, món gì? Cái này là món heo xào ngò gai. À. Hôm nay chúng ta có một cái bàn dài, thiệt dài. Dài lắm mọi người. Bây giờ thì cũng bắt đầu lai rai bà con đang tới rồi. Đây là mâm của mấy đứa nhỏ. Mấy đứa nhỏ thì đói bụng nên là sẽ được ăn trước. Phía bên đây thì bên đây là mình đang làm món gì vậy anh? Hành nướng à? Dạ. Mình nướng cho héo héo vậy thôi hay là mình còn để chế biến món gì nữa? Nướng để khỏi mình ăn khỏi nó hăng á. Dạ dạ. Để ăn không thôi. Dạ. Chấm muối. Dạ. Em xin nha. Dạ. Hơi đắng thiệt. Không quá đắng. Tối nay á thì các bà con ở trong làng sẽ cùng nhau múa cồng chiên, một trong những tiết mục mà Khoai mong đợi nhất luôn. Và đây chính là bà con dân làng kiêm nghệ nhân của chúng ta. Dạ cho con chụp ké tấm hình nha, kỷ niệm. Dạ. Dạ dạ. Ở trong phải con gai kìa. Dạ. Cho làm cho vô. Cái tên như thế cũng là đặc biệt chưa? Hai lang chứ. Khoai lang hả? Dạ khoai lang thang. Lang thang là đi lang thang. Đúng rồi, đi lang thang. Đây là chú Lễ. Dạ chú. Ưu tú của làng. Dạ. Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú. Dạ. Rồi. Dạ. Đây là nghệ nhân. Dễ sợ. Nghệ nhân của kèn Tà Bầu, tí là chú lấy cái kèn đó chú thổi đó. Anh ơi. Để em vài phút. Mà mình theo cái cổng kia để mình là phu họa theo cái cổng, còn cái này mình thổi chơi. Lúc mà mình xe rượu hoặc là mình vui là mình thích là mình cũng thổi chơi. Dạ. Mình vũ chim hay là đi đâu rồi cũng thổi, mà mình thổi theo cổng. Dạ. Cái này gọi là cái kèn Tà Bầu. Kèn Tà Bầu. Dạ. Biến người dân tộc bên Nam Nhánh Sĩ Đăng là ở đây là phổ biến nhất về vấn đề là đánh cồng, rồi lễ đâm trâu hoặc là lễ các cái lễ hội là người ta dùng cồng. Dạ. Đó là có tàu áo này, có tàu rung này, có trống này. Dạ. Đó là ba thể loại là nó kèm theo cồng. Dạ. Những nghệ nhân khi mà thổi kèn Tà Bầu á, mọi người sẽ để ý người ta thổi liên tục và ít khi bị ngắt quãng lắm. Cái đây chứ không phải thổi, cái đây gọi là hít vô. Dạ. Mà thổi thì đó này.
còn bao nhiêu mình hít vô. Dạ. Cho nên nó mới ăn thua chứ ai cũng thổi được. Kèn tàu vẫu là một cái nhạc cụ đặc biệt, kích thước nhỏ thôi mọi người, nhưng mà âm thanh rất là vang và rất là sáng. Và đây cũng chính là một trong những cái loại nhạc cụ mà có nguy cơ sẽ bị thất truyền vì quá ít người biết làm và quá ít người biết cách thổi nó. Theo như mô tả của chú á, là không phải chỉ thổi bình thường mà còn kết hợp cả hít vô trong và một cái kỹ thuật lấy hơi làm sao để cho cái tiếng kèn nó không bị ngắt quãng. Anh chủ nhà A Nấc cũng chính là già làng, đã thay luôn bộ đồ truyền thống rồi mọi người. Và bây giờ ảnh đang hỗ trợ mọi người để chuẩn bị chúng ta có một cái điệu múa đặc biệt xung quanh đống lửa. Trời vừa mới đỡ mưa, mọi người vừa đốt cái đống lửa lên thì mưa trở lại. Lúc này thì già làng cũng như là bà con nhất quyết là muốn đi hết một vòng cho nó xong cái lễ. Tại mọi người cũng muốn Khoai quay được cái cảnh mà đi xung quanh đống lửa. Thiệt ra là lâu lâu Khoai mới lên nên là mọi người rất là nhiệt tình. Đó là mưa lớn quá ha. Bên cạnh cái âm thanh trầm bổng của cồng chiên thì mọi người sẽ thấy các chị, các dì sẽ có một cái điệu múa rất là đặc biệt. Đây là điệu múa xoan của người dân Mơ Năm. Mưa lớn quá, hay mời cô chú vào trong nhà. Ông đi. Dạ, mình vô trong nhà đi cô chú ơi. Dạ. Đi một vòng đã, đi một vòng đã. Cô chú vẫn muốn đi một vòng. Chơi vừa tạnh mưa đốt lửa, bây giờ mưa lại xuống mà mưa lớn luôn. Lâu bữa kèm mới lâu rồi đó. Điệu múa xoan của người dân ở đây những cái động tác mọi người sẽ nhìn thấy nó sẽ có nét tương đồng với những cái dáng người khi mà mình lao động hàng ngày. Ví dụ nó sẽ có những cái dáng giống như là bà con đang mạ lúa nè, hoặc là những cái dáng mô phỏng cái cánh chim bay, hoặc là cái dáng khi mà mọi người đang giã gạo. Và có một cái điều mà Khoai nhìn thấy là trong một cái dòng múa cồng chiên này không có phân biệt nam nữ, cũng không phân biệt là người già, người trẻ, mà mọi người khi mà nhập vô trong vòng này thì đều được đối xử bình đẳng với nhau, đều được xem là cùng một cộng đồng và cùng hòa vô trong cái nhịp của cồng chiên. Và khi bà con ở đây di chuyển theo một cái vòng tròn thì cái vòng tròn này cũng không có một cái điểm bắt đầu hay là kết thúc rõ ràng, mà mọi người cứ tiếp tục đi theo cái nhịp cồng chiên, nhịp trống, cho tới khi nào mà âm thanh của trống của cồng chiên có một cái nhịp báo hiệu là kết thúc thì mọi người sẽ đồng loạt dừng lại. Dạ, cảm ơn mọi người nhiều. Sau khi mọi người hoàn thành xong cái điệu nhảy thì anh A Nấc già làng, anh kiểm tra lại cái bàn tiệc, chén đũa khăn giấy nè, mưa gió thổi quá chừng. Sau khi mà kiểm tra xong thì anh mới bắt đầu quay vô để mà mời các ông, các bác lớn tuổi hơn trong làng và mời tất cả mọi người đến để mà ăn cơm. Em ngồi đấy. Em ngồi. Mọi người ngồi đi, Khoai làm camera quay phim cho. Cháu ngồi bên này đi. Dạ. Mời cô chú ngồi trước. Thường là những người càng lớn sẽ ngồi ở đầu bàn. Dạ.
Mời em điều cần. Vui, dạ được, dạ. Nhưng mà mời em dạ. Mình dạ em cảm ơn. Uống giả bộ Mình cứ hút lên ha anh. Uống nguyện ly. Mình Đầu tiên là uống chung một cái, xong đó là phải uống nguyện ly để cho nó biết dạ là tình cảm là như thế. dạ em mà Khúc này mấy anh nói với Khoai là không uống được á thì uống giả bộ cũng không sao hết, không có ai ép. Nhưng mà Khoai nghe hai cái chữ uống tình cảm cái tự nhiên cái Khoai thấy dễ thương quá nên Khoai quyết định là Khoai uống thiệt luôn, Khoai uống tới mấy ngụm liên tiếp. Ủa thì uống hết bình luôn. Không hết bình thì không sao, hết bình. Kéo được không? dạ ngọt với lại thơm mùi gạo nếp. Nhưng mà có ra không? Dạ Có ra ghê. dạ có, con uống mấy ngụm luôn á. Dạ có ra dạ hôm nay em quay phim rồi em xỉn mất. Dạ em cảm ơn anh nhiều lắm. Em cảm ơn. Dạ Thôi anh em mình đi. dạ rồi dạ Ông cho tàn hết. dạ Chú uống với cháu đâu ngoài. Mọi người mời con một cái chắc con xỉn mất quá. Không phải Uống được phải xỉn. cháu về đây là thưởng thức rượu cần của đồng bào Tây Nguyên. Dạ Ở đây là phải thưởng thức là để biết chứ. dạ Chứ lần này là lần đầu tiên mới gặp là cháu Khoai rồi đây uống chung. Đúng rồi, ok. dạ Uống chung cho nó tình cảm. dạ Ồ, được á. con uống 2 ngụm luôn á. Dạ Tầm trâu, hoặc là lúa mới, hoặc là đông tết, hay là cái đám cối hay là cái gì đó. Dùng cái này không? dạ cứ mỗi lần mà gặt lúa xong là mình sẽ cùng nhau ăn mừng. Dạ Rồi gọi là mình gọi là thu hoạch xong là bác ra trời là năm nay là đã thu hoạch bao nhiêu đây. Dạ. Cầu mong là năm sau năm nữa là nhiều hơn. dạ Gọi là cắt con gà xong đó uống rượu. dạ Đó là dạ ta mình uống chung hồi nãy là gọi là tình cảm. dạ thôi nhưng mà chỗ này cho con để già làng đi, con ngồi con không dám ngồi đầu bài. Được. Có ông già ngồi rồi. Cứ ngồi đây mới được. Không được. Được không có ngày. Chỗ em Đi vào đào đi. Ngồi đây nè. em ngồi một chút rồi em đi nha. Dạ Khoai đi. 2 Anh ngồi trong này hoặc là anh ngồi trên kia cũng đâu với mấy chị em đẹp đó. dạ Chưa cái này được ơi, cái này đợi nghệ nhân cái này lo ăn không lo uống hè. Uống thôi chứ. Trong mâm tiệc đặc biệt của già làng ngày hôm nay, không có phân biệt người Kinh hay là cũng không có phân biệt người Mơ Nông gì hết. Tất cả mọi người cùng ngồi chung một mâm, cùng nhau cụng ly, rồi cùng nhau ăn bữa tối. Và tối ngày hôm nay cũng là một trong những cái bữa tối hiếm hoi mà Khoai uống nhiều vậy. Hầu như là tất cả các bác, các chú, các chị luôn, những người dân ở đây ai cũng uống giỏi hết. Nên là cũng cố gắng coi như ngày hôm nay mình sẽ chơi hết mình với bà con ở làng luôn. Đây là vui lắm, khoe lên cái này một lần vui vẻ bên này, gặp bà con ở trong này đây, nhậu ở trong này này, vui vẻ. Uống gì nữa? dạ Và mưa ngoài trời thì càng ngày càng lớn, nhưng mà mấy chú, mấy anh, mấy chị thì càng ngày càng máu lửa. Và mọi người quyết định là mọi người xỉn rồi, bây giờ mọi người quyết định là sẽ muối cồng chiên đợt 2. Lúc này là chắc chắn là sẽ rất là máu lửa luôn.
Dạ. Còn làm gì nhưng mà là cho nó cái nãy là công, ở đây là chiêng, Dạ. là cái mộc chiêng, Dạ. rồi là người Tây Nguyên là nhiều thể loại. Dạ. Đây các bạn con à. Nếu mà mọi người để ý kỹ á, thì sẽ cảm giác được cái giai điệu của cái cồng chiên thứ hai này nó sẽ khác cái giai điệu đầu tiên, nó sẽ tươi vui hơn và cái nhịp của nó cũng sẽ nhiều năng lượng hơn. Và chắc chắn điệu nhảy cồng chiên lần này sẽ có sự góp mặt chung của các cô chú người Kinh nữa, chứ không chỉ là những cô chú người Mơ Năm không. Tất cả mọi người sẽ cùng nhau đứng lên và cùng nhau nhảy vòng tròn xung quanh cái bàn tiệc của chúng ta. Và đây chắc chắn là một trong những kỷ niệm đẹp nhất mà Khoai có trong những cái hành trình đến với Tây Nguyên. Và cảm ơn bà con ở làng Công Sen, cảm ơn bà con ở Măng Đen và cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành cùng Khoai trong chuyến đi này. Và hẹn gặp lại bà con của bác mình trong tập tiếp theo trên kênh Khoai Lang Thang nha.